ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Thiên Chúa toàn năng hằng hữu, là niềm hy vọng độc nhất của trần gian, trước dùng lời các ngôn sứ tiên báo mầu nhiệm tham tuyển ngày nay, xin khơi dậy trong lòng dân Chúa những ước nguyện cao đẹp. Vì nếu không có Chúa xoay trí mở lòng, chẳng một ai trong chúng con có thể đi bước trên con đường thánh thiện. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Vinh danh Thiên Chúa trên cao. Trong sớm nhất của Chúa Thần đến muôn đời. Amen.